Very, very old. Wow, a good fighter, a good man. Very, very Isa sa mga talagang kaabang-abang na undefeated Pinoy boxer mga bro, ang tinaguriang King's Warrior ng Philippine Boxing na tubong Davao del Norte na si Charlie Suarez. Si Suarez mga bro ay lumahok sa 2016 Olympics, dala ang pangalan ng Pilipinas at naghakot din ng 3 gintong medalya sa Southeast Asian Games sa magkakaibang lugar. Kaya masasabi talaga natin mga bro na talagang handa na itong sumabak sa pro boxing sa taglay nitong lakas at experience mula sa amateur fights. Pagsabak ni Suarez sa pro mga bro, nakapagtala kaagad ito ng 13 na magkakasunod na panalo, walang talo at 8 knockouts. Nabigyan ng magandang pagkakataon si Suarez mga bro na lumaban sa labas ng bansa para sa titulo. Dumayo sa bansang Vietnam ang team ni Suarez para harapin ng Indonesian champ na binansagang hammer na si Defry Palulu. Ang laban na ito mga bro ay para sa IBF Asia Super Featherweight title. Hindi basta-bastang kalaban itong pambato ng Indonesia mga bro na si Palulu, dahil isa itong IBO at WBC Asian Super Featherweight Champion at nagmula pa mga bro sa 10 magkakasunod na panalo. Sa sagupang ito mga bro, masasabi natin na veterano itong pambato ng Indonesia na si Palulu. Ngunit magagamit din ng ating kababayan na si Suarez ang kanyang experience sa Olympics at SEA Games. Lalo't na't nakalaban pa ni Suarez ang dating hari ng pound for pound na si Vasily Lomachenko ng Ukraine. Представитель яркий из Филиппин. Suarez знает. Kaya tara na mga bro, ating panoorin kung paano winasak ng binansagang King's Warrior ng Philippine Boxing na si Suarez ang malakas na Indonesian champion na si Defry Palulu. Wow, a good fighter, a good man. Very, very Ang bakbakang Suarez mga bro na sa panahon na yon ay may impresibong record na 13 wins, 0 loss at 8 knockouts kontra sa pambato ng Indonesia na si Palulu na may record na 25 wins, 2 losses at 14 knockouts ay para sa bakanteng IBF Asia Super Featherweight title na naganap sa Vung Tau, Vietnam. Sa panimula pa lang ng round 1 mga bro, mapapansin natin dito na naka-orthodox stance ang ating kababayan na si Suarez at southpaw stance naman ang Indonesian champ na si Palulu. Bây giờ thành tích và là những tay đấm đã có rất nhiều năm chinh chiến ở nhiều. Lúc này thì Palulu là võ sĩ đang mặc chiếc quần có 3 màu xanh trắng đỏ, trong khi đó Suarez, võ sĩ người Philippines, quần màu đen. Cú sút tắt của Winning on points, though I predict personally maybe a knockout and not even late. And actually he's had some TKO wins. One that was notable was against Dongjun Magubat. Yes. Before yes, that's a very impressive TKO win against a fast rising Filipino super featherweight. Yeah, Mangabat's a beast. To put it into perspective, how much prowess Charlie Suarez has, he's had 13 fights, 6 of which have gone 12 rounds, and I watched all of his. Bước vào trận đấu này với sự thận trọng nhất định, đây là một cuộc đối đầu cho chiếc đai vô địch, nào cũng sẽ phải trả giá rất đắt. Nếu như chiến thắng trong trận đấu này thì hai tổ chức quyền Anh uy tín hàng đầu thế giới là WBA và IBF. Trong khi đó có thể bổ sung thêm một danh hiệu nữa vào bộ sưu tập của mình. Thẳng trái rất chính xác đến từ Defry Palulu. Với những võ sĩ sử dụng đệm ra phía ngoài chân trước của đối thủ là rất quan trọng, giúp họ có cự. Exactly. Also faced another Filipino twice, Ivor Australia, in which he both won via technical decision. Yeah, right. So he's an excellent fighter. We've seen a couple of lead right hands thus far from Charlie Suarez, though neither fighter has really stamped a definitive illustration. Dito naman sa round 2 mga bro, mas lalo pang uminit ang palitan ng mga suntok sa pagitan ng dalawang malalakas na boksingero na ito. Height. Yeah, Jeffrey Palulu staying crouched, not really giving away that he is actually. Đi với tốc độ rất cao và chọn đúng. Mặc dù có chênh lệch về thể hình, trong khi đó Defry Palulu đang
Vào năm 2000 thì Suarez đã từng có màn so tài với Nguyễn Văn Hải ở sự kiện Victor Hoàn Kiếm ngay tại Hồ Gươm với một chiến thắng. Và hôm nay khi Nguyễn Văn Hải đã giành chiến thắng thì liệu chúng ta Charlie Suarez một lần nữa giơ cao cánh tay của mình? I think one of his keys to victory, which he always does in fights, is generate serious momentum, and the opponents typically can't manage the punches, the angles, and the footwork. As we see now, Charlie Suarez has Pelulu backed into the corner. Pelulu circles back out into the center of the ring. Cả hai đều đặt quá nhiều lực vào những đòn đấm. Rồi là một cú thẳng tay phải khá hay của Suarez. Thì khả năng né đòn cũng như khả năng phòng thủ của Pelulu vẫn đang là rất tốt cho tới lúc này. Pelulu staying patient. There's a hard right hook again, Alvin by Pelulu narrowly misses. Suarez shepherds Jeffrey Pelulu back into the ropes. This is where Jeffrey doesn't want to be. Và tôi tin rằng điểm số trong hai hiệp đấu Pelulu có một sự chủ động nhất định trong cách phòng thủ của mình. Hindi pa nagumpisa mga bro ang pangatlong round. Sumuko na itong Indonesian champ na si Pelulu dahil basag na ang kanyang ilong dahil sa malalakas na suntok na ipinatama sa kanya ni Suarez. Panalo ang ating kababayan mga bro na si Charlie Suarez via TKO sa round 2 at nakamit din niya ang IBF Asia Super Featherweight title. IBF Asia Junior Lightweight Champion, Private Charlie Suarez. Ayon naman kay Suarez mga bro, tinatansya pa lang daw niya ang laban dahil sa round 4 pa daw niya babanatan ang Indonesian champ na si Jeffrey Pelulu. Salamat sa inyong suporta mga bro at sa susunod nating mga videos.